được. Đúng. Tao đố thằng nào trực tiếp một cái. Năm nào này mình xem bắn pháo hoa, mình xem Năm 9 rồi, lên năm 9 rồi. Thì mày bật trước cái thằng ngu. Trước mình được có người xem nhá. Không live stream được không? Mình hưởng. Nó hưởng. Quay gì? Tay ngược đây. Cao đao. Cao đao. Anh em cao đao, chuẩn bị cao đao bắt ti. Mẹ mấy phút kéo đăng lên tiền à? Quay chứ gì? Nó có mười mấy giây thôi, còn 20 giây.
lâu rồi. Nhỏ nhở. Nó chỉ đến nhưng mà bao quát đi. Ôi trời. Đấy, có phá súng cối. Điểm này bắn mà đúng không? Quanh kia làm gì có điểm nào bắn đâu. Ở hồ mình thôi mà. Ngoài năm nào nó bắn 3 điểm nó dồn ở giữa đúng không? Để rơi gần 3 mét. Đâu nó khoảng ấy bắn tẹt. Bắn lại dụng mẹ rơi vào rơi vào đầu. Nó đang cháy có cái áo. Nó còn tặng cháy có áo. Lâu. Được 9 phút. Đẹp đấy. Hỏi cổ